Thái miền Tây xin chào tất cả các bạn và mọi người. Hôm nay Thái miền Tây sẽ chia sẻ cho các bạn và mọi người cùng xem 5 chiếc DC70 và một chiếc DC105X đang hoạt động trên cánh đồng Ngọc Hòa, là do một chủ máy một nha các bạn. 56 chiếc là do của một chủ máy một là Volvo ở 10 thước đó các bạn. Bạn thấy đây 3 chiếc nha, thấy không? Đó, mình liêu quanh đây cho các bạn xem. Đây một chiếc nữa nè, là 4, ở trong đó chiếc 5. Đây, con này là con DC105X, là 6 chiếc đó các bạn, một chủ một. Con này chạy quá đã, quá mượt, xịt khối luôn, bụi bay bay làng giống như khối gì đó các bạn. Đó, các bạn thấy ở trong 2 chiếc nữa không? Một cộng một, quay không biết mệt luôn đó các bạn. Quá trời bộ bụi quá nên tài xế đứng chạy luôn rồi các bạn. Rồi chạy bụi nó tấp vô mặt quá chịu không nổi luôn nha. Kìa các bạn thấy kìa, quá bụi luôn. Ở trong túa ra kìa các bạn ơi. Bạn thấy đang trong túa ra kìa. Túa.
quá đã, chạy nhấp nháy luôn các bạn ơi. Đua nào. Quá à. Hai chiếc đang đua các bạn ơi. Yeah, lại né. Yeah, lại né. Rồi, qua. Trời ơi. Những pha lách nhau, tránh né nhau. Quá bình thường.
Rồi video đến đây là kết thúc. Xin chào tất cả các bạn và mọi người nha.